Chỉ với 30 giây, bạn sẽ học được phương pháp cân 7 câu 3 này một cách hiệu quả. Đầu tiên chúng ta thả bộ trục thẻo này xuống nước, nằm lơ lửng trong nước. Khi hai lưỡi câu chưa mắc mồi chúng ta sẽ cắt tỉa chì sao cho phao nổi lên mặt nước 7 vạch. Sau đó anh em ve mồi vào lưỡi câu và thả xuống nước. Khi bị sức nặng của mồi kéo phao xuống, anh em kéo hạt chặn lên sao cho phao nổi lên 3 vạch là đã hoàn thành. Khi cá cắn câu, phao sẽ tụt xuống, khi đó anh em cứ giật cần lên là xong. Và đây là kết quả. Báo cáo anh em nhé.